Đây các bạn, đây là một gốc thủy tiên sau khi mình đã xử lý xong cái phần rễ bị hư. Thì trong cái quá trình xử lý, ngâm nước bao lâu và ngâm hút cái rễ như thế nào thì mình mời mấy bạn xem chi tiết cái video cái cách mình xử lý cái gốc lan này ha. Chào các bạn yêu hoa lan ha. Thì đây mình mời mấy bạn dòm thử cái hớt thủy tiên của mình. Nó đã già, và kém phát triển. Những cái cành này nó bị thối, rễ thì ở phía đây bị nấm mốc rất là nhiều. Đây bạn, tuy là rễ non vẫn có nhưng mà bị nấm mốc rồi đó, nấm mốc rồi, nấm mốc rất là nhiều. Điều này nó dẫn đến cái cây lan thủy tiên của chúng ta kém phát triển do bị nấm mốc làm hư cái bộ rễ của nó. Thì hôm nay cô giáo Phật mình sẽ hướng dẫn các bạn cái cách xử lý những cái cây thủy tiên già kém phát triển như thế này để cho nó ra một bộ rễ mới với tốc độ nhanh nhất. Thì trước khi xử lý thì bạn sẽ nhắm, mình sẽ quy hoạch cái phần rễ này như thế nào. Ví dụ như mấy bạn muốn cắt hết phía sau này thì bạn sẽ lấy một con dao thật là bén, các bạn rọc thật là sâu vô một cái đường vòng tròn, và bên đây mình cạo thật là sạch nó ra. Còn những cái chỗ mà bị nấm mốc như thế này, những cái vỏ cây á giống như thế này đây bạn, thì các bạn cũng phải xử lý luôn ha, xử lý một lần một để cho tránh ảnh hưởng tới cây lan của chúng ta. Còn những cái cành mà bị thối như thế này thì các bạn phải cắt bỏ cho mình ha. Và sau khi xử lý cái bộ rễ nó thì chúng ta ngâm hút và ngâm nước như thế nào để cho cây lan của chúng ta mau phục hồi. Thì bây giờ cô số 1 mình xin mời mấy bạn xem chi tiết cái video cái cách mà mình xử lý cái gốc lan thủy tiên này ha. Sau khi mà mình đã xác định được cái chỗ mà để mình xử lý cái rễ thì các bạn dùng một con dao hoặc là một cái vật nào đó thật là bén, mấy bạn cứ cắt không sao hết ha, lan thủy tiên nó không có chết đâu, mấy bạn cứ yên tâm. Mấy bạn cứ rạch một đường, nói chung là tránh ảnh hưởng, tránh làm dập cái bộ rễ nhiều quá, một đường thật là bén dọc theo cái gốc lan của mình. Khi mấy bạn dọc xong một đường như thế này rồi thì mấy bạn có thể dùng những cái sủi để chúng ta sủi bỏ những cái rễ già này đi, cái gì cũng được các bạn, tại vì cái phần này những cái rễ già này nó sẽ không hấp thụ được những chất dinh dưỡng nữa thì chúng ta sẽ loại bỏ hết ha. Thì các bạn cứ dùng một con dao hoặc là một cái sủi đó, các bạn cứ cắt hết cho mình những cái rễ già này thì nó sẽ không hấp thụ được những cái chất dinh dưỡng nữa. Bạn cứ xử lý hết một chút xíu, chúng ta sẽ dùng một cái kéo bén để mà chúng ta tỉa cái rễ lại. Bỏ hết ha, các bạn thấy cái rễ nè nó đã khô rồi và nó gần như là hư toàn bộ, làm cho cây lan của chúng ta không hấp thụ được những chất dinh dưỡng được nữa, và dẫn đến nó èo như thế này. Đây các bạn nhìn thử những cái rễ nó dài như thế này rồi thì làm sao mà nó hấp thụ được những chất dinh dưỡng được. Những cái rễ này nó gần như là đã chết khô, nếu chúng ta để thì những cái rễ non nó sẽ không có mọc ra được nữa, sẽ làm cho những cây lan của chúng ta nó bị suy. Còn những cái rễ già dính trong thân như thế này luôn đây đấy bạn, thì các bạn cũng dùng một cái kéo mấy bạn cắt thật là sạch ra ha. Đây phía sau mình cắt nhưng mà mình mới cạo ra thôi, chưa có xử lý. Cái phần này mình sẽ cạo ra thật là sạch để loại bỏ những cái vi khuẩn, những cái loại nấm mốc mà nó có thể mọc lại trên cái thân của chúng ta. Và sau khi mình vừa cạo xong ha, những cái lỗ này thì mấy bạn cố gắng lấy những con vít hoặc là những cái mũi khoan, mấy bạn xoạc qua và khều lấy ra hết những cái rễ khô trong đây. Đây các bạn, sau khi mình đã loại bỏ hết những cái rễ khô của nó rồi và cắt hết những cái cành cây bị thối, còn những cái cành dài như thế này nhưng mà nó không có thối thì các bạn chừa lại ha, nó sẽ mọc lên những cái kia con ở trên những cái ngọn của cái mắt này. Sau khi xử lý được như thế này rồi, chúng ta sẽ đem rửa thật là sạch, đem ngâm với nước rửa thật là sạch.
Đây như thế này rồi thì mấy bạn cho nước vào ha, ngâm cho mình khoảng 20 phút đến nửa tiếng. Trước tiên thì mấy bạn chỉ ngâm với nước thôi ha, và trong cái quá trình ngâm này á, thì những cái phần mà bị dơ mốc ở trên những cái vỏ cây bị mục á, thì bạn cố gắng cạo ra hết luôn cho mình, đừng ngâm lâu quá nha các bạn, ngâm khoảng 20 đến 30 phút thôi. Sẵn trong quá trình ngâm này á, thì các bạn lấy những con dao hay là những cái sủi giống lúc nãy á, mấy bạn loại bỏ hết những cái phần mà gốc cây bị mục của chúng ta, để sau này nó không bị nấm mốc nữa. Đây các bạn, đây là sau khi mình xử lý xong cái bộ rễ nó ha, mình đã cạo những cái phần rễ, những cái phần vỏ cây bị mục ra hết. Cái lý do mà mình nói lúc mình nãy mình ngâm nước á, mà mấy bạn chỉ nên ngâm khoảng 25 đến 30 phút á, đừng ngâm lâu quá. Tại khi chúng ta ngâm rửa sạch sẽ như thế này rồi, chúng ta sẽ ngâm lại với thuốc kích rễ. Nếu bạn ngâm lâu quá thì những chiếc rễ này nó sẽ hút nước no, và nó không hút được những cái thuốc kích rễ mà chúng ta ngâm nữa. Nếu như mấy bạn có lỡ có ngâm lâu quá thì bạn treo lên vị trí cũ khoảng 2 đến 3 giờ, xong rồi mấy bạn hãy ngâm với thuốc kích rễ sau, thì lúc đó cái rễ cây của chúng ta nó mới hấp thụ được cái chất dinh dưỡng. Mấy bạn để từ sáng đến chiều xong rồi mấy bạn ngâm thuốc kích rễ vẫn được ha. Đây các bạn, sau khi mà mình đã treo về vị trí cũ, một là mấy bạn có thể ngâm với thuốc kích rễ, thuốc kích rễ nào cũng được mấy bạn. Mấy bạn có loại nào mấy bạn xài loại đó ha. Mình thì mình xong không có xài thuốc kích rễ, thì mình sẽ xịt cái hỗn hợp bột ngọt chung với cái vitamin B1. Bột ngọt thì có tính kích rễ, B1 tăng cái lượng cái sự dẫn các chất dinh dưỡng, kích thích những cái rễ non đâm ra rất là tốt. Một thì mình ngâm, hai là mình xịt. Mấy bạn cứ xịt đều lên hết những cái rễ, những cái lá ha. Nếu mấy bạn có nhiều thì bạn ngâm nó sẽ tốt hơn. Mình thì hiện tại mình không có kích rễ nên mình xịt, thì tốt nhất thì mấy bạn xịt khoảng 15-20 phút, mấy bạn xịt lại tiếp một lần nữa. Sau khi xịt xong như thế này, chúng ta treo về vị trí cũ, chăm sóc lại bình thường ha. Mỗi ngày chúng ta sẽ tưới cho cây lan của mình 2 lần, tạo cái độ ẩm tối đa cho cây lan của mình. Tìm những cái phương pháp mà mình đã chia sẻ để tạo cái độ ẩm cho cái gốc lan của mình, điều đó sẽ giúp gốc lan của mình ra rễ thật là nhanh và phục hồi tốt nhất có thể. Rồi thì cô chú Phật mình xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn trong những video lần sau. Nếu các bạn thấy hay và hợp lý thì hãy cho mình xin một like, một đăng ký kênh. Chúc các bạn có những chậu lan thật đẹp. Còn các bạn có ý kiến nào khác thì hãy comment bên dưới video ha, để cho mình và những anh em khác có thêm những cái kinh nghiệm. Chào tạm biệt các bạn.